Thêm một chiến hạm của Nga thuộc hạm đội Biển Đen bị Ukraine đánh chìm bằng thiết bị bơi không người lái. Phía Ukraine tuyên bố hôm 5 tháng 3 rằng đã đánh chìm chiến hạm Sergei Kotov của Nga trên eo biển Kerch, nối giữa biển Azov và Biển Đen. Cơ quan tình báo Ukraine cho biết đơn vị đặc biệt nhóm 13 của nước này đã tiến hành vụ tấn công khiến chiến hạm trị giá 65 triệu đô la của Nga chìm xuống đáy biển. Chiến hạm Nga dính nhiều đòn tấn công ở 20 mạn thuyền và bốc cháy. Phía Nga chưa trả lời yêu cầu bình luận. Hồi tháng trước, Ukraine cũng tuyên bố phá hủy một tàu đổ bộ cỡ lớn của Nga, gần Crimea.